Scrambler 1002 XE, xe của SCMC. Dàn chân nè, Kineo, mâm Kineo, heo dĩa Beringer, chống đổ phuộc, đèn clear water CNC, viền đèn, chắn gió, ốp bình xăng Motone, kính này là của Motorgadget hả? Trợ lực matris, bo Zard, sen 3DK, xi nhan Motorgadget, đây mình nổ máy cho mọi người nghe tiếng bo nha. Đây nghe thử tiếng bo nha anh em. Bo này thì còn cánh tiêu cho nên nghe khá là nhẹ nhàng, vẫn còn nhẹ nhàng. Cái này gỡ tiêu qua nó nghe tiếng khủng khiếp lắm. Give a damn about a hater when I feel like it. Not today, not today, not today, not tomorrow. Get out my way, please, I'm tryna get paid. Not today, not